người. Hôm nay là bớt trừ thời gian. Chào Trang nào, 2, 3. Chào Trang. Bớt trừ chút thời gian về đây dự sự kiện mà công ty cũng như là tổ chức, như là có chị Phương và chị Quy đã nâng đỡ, giúp đỡ tất cả những thứ đã bao gồm vào cái bước đầu tiên cho Trang có thể là Bố nào. cho Trang có thể đạt được kết quả như ngày hôm nay. Và cũng rất cảm ơn hệ thống đã giúp đỡ Trang có thể hoàn thành được cái mục tiêu mà món quà hôm nay Trang đạt được. Mục tiêu là gì nhờ? Mục tiêu là gì Trang nhờ? Mục tiêu tiếp theo là gì? Mục tiêu tiếp theo là gì? Mục tiêu tiếp theo của Trang là phấn đấu từ giờ Tết, không phấn đấu được một chiếc điện thoại mới. Và tiếp theo nhiều lời cho chị học sinh. Nói thì giữ lời nha. Trên Tết không có gì. Chào tất cả mọi người nhé, chào Bố Phương và chào Quy. Mình tên là Bùi Thị Thảo ở khu Thanh Oai. Và mình đến cái, nói chung là được nghe nói cái sản phẩm này và tìm đến sản phẩm này cũng là nhờ Quy. Trong khi mình đi học ấy và có quen Quy, cuối cùng thì Quy cũng đã giới thiệu cho mình sản phẩm và mình cũng đã sử dụng. Trong vòng mình đã sử dụng từ tháng 15 năm ngoái đến bây giờ là mình cũng đã khá là ổn. Và được tặng quà như này là mình thấy rất là vui ý. Bởi vì thực ra là mình chưa lần nào được nhận quà từ tất cả các cái công ty hệ thống hay là mình đi bán tất cả các mặt hàng đều chưa được quà. Nhưng lần này được nhận quà từ Quy là mình cảm thấy rất là vui ý. Và cũng muốn cố gắng và phấn đấu thêm ý. Cuối năm cũng muốn được như Suka Trang là một cái điện thoại nhưng không biết có được không. Em xin chào tất cả cả nhà. Chào mày, chào mày. To lên nào. Chào mày. Ngày hôm nay thì rất là bất ngờ vì là được đứng lên trên đây và được chị Quy trao tặng một cái chiếc nhẫn. Thật sự thì em cảm thấy rất là vui và mới bắt đầu kinh doanh cùng với công ty và cũng là cùng với chị Quy và cùng với tất cả các hệ thống ở đây. Thì đến giờ phút này thì Hồng Hạnh kinh doanh được khoảng 3 tháng và 3 tháng liên tiếp thì em đều đạt là tổng đại lý. Và hiện tại thì em đang kinh doanh ở thị trường Bắc Ninh. Và em trong cái tâm của em là rất là yêu thích công việc kinh doanh online. Bởi vì em thấy chúng ta làm một cửa hàng hay chúng ta buôn bán tất một cái công việc phí chăng nữa thì chúng ta làm một mình thôi thì rất là lâu thành công. Nhưng mà nhờ vào cái công việc kinh doanh online này chúng ta có thể xây hệ thống, chúng ta có thể phát triển bản thân và sau này chúng ta có thể thành công cao hơn nữa. Và mục tiêu của em đó chính là sau khi em kinh doanh với công ty được 1 năm thì em sẽ lên mức là giám đốc kinh doanh khu vực Bắc Ninh ạ. Và em rất mong là được mọi người ủng hộ ạ. Quy cảm ơn ba bạn nhé. Nói là mọi người qua cà phê. Mọi người biết là tại sao ba bạn đó được lên đây không ạ? Đó là những bạn đã vượt chỉ tiêu, phấn đấu chỉ tiêu liên tục trong những 3 tháng liên tục. Có 3 tháng liên tục là nhập đủ chỉ tiêu của cái cấp bậc bạn ấy đang giữ. Ở đây thì chị Ong Sinh là tổng đại lý, bạn Hồng Hạnh là